Mến chào cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu bộ short dành cho mùa hè như trên theo yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp ạ. Giờ mời mọi người làm cùng mình nha. Và hôm nay On rất vui được gặp lại cô dì chú bác anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay mùa hè nắng nóng cho nên On cũng chia sẻ với tất cả cô dì chú bác anh chị em và các bạn một mẫu bộ sọt. Và mẫu bộ sọt này thì thật sự ra cũng có bạn trên kênh của mình đã yêu cầu khá lâu, nhưng mình bây giờ mới ra được. Nếu bạn có xem kênh thì mong bạn thông cảm nha. Và giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình làm nha. Bộ sọt này bây giờ chúng ta cắt phần áo trước ạ. Và vải chúng ta gập đôi lại như thế này. Đây là sống vải nha. Trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng. Cổ cơ bản là 5,5 phân. Và chúng ta tính rộng vai bằng vai chia đôi, vai 35 17,5. Chúng ta xuống vai là 4 phân. Và chúng ta tính hạ nách bằng vòng ngực chia 4 trừ lại 2, bởi vì đây là áo không tay. Vòng ngực 82 chia 4 được 20,5 trừ lại 2 là còn 18,5. Và chúng ta hạ đầu ngực là 24. Hạ eo là 36. Và chúng ta tính dài áo là 54. Cộng 3 phân lai là 57. Và lai hạ eo, hạ đầu ngực và hạ nách. Đây là vai ạ. Và tiếp đó chúng ta tính dàn ngực bằng vòng ngực chia 4 cộng 2 phân cử động. Vòng ngực 82 chia 4 được 20,5 cộng 2 phân cử động là 22,5. Và chúng ta tính dàn eo bằng vòng eo chia 4 cộng 3 phân cử động. Vòng eo 68 chia 4 17 cộng 3 phân cử động là 20. Và chúng ta tính thùng áo bằng vòng bụng chia 4 cộng 3 phân cử động. Vòng bụng 84 chia 4 21 cộng 3 phân cử động là 24. Và các bạn lưu ý khi các bạn đo dài áo đến đâu thì các bạn tính ngay điểm đó là để lấy thùng áo nha. Chúng ta vẽ sườn ạ. Và áo này là áo không tay thì các bạn đo trên khách là vai cơ bản rồi sau đó tính vào vai không tay, cho nên vai không tay lúc nào cũng vào trong một chút nha. Áo này là mình tính vai không tay là 30. Và từ điểm 30 này bạn vẽ thẳng xuống cho mình nha. Và từ đoạn này bạn chia ra lấy 1/3 giúp mình ạ. Sau đó đoạn này bạn vẽ cong nhẹ lại chút xíu và xuống tới 1/3 này thì tiếp đó bạn vẽ cong nách đây ạ. Và cổ, đây là cổ tròn cao thì các bạn tính vòng cổ chia 5 cộng 2 phân. Vòng cổ 35 chia 5 được 7 phân và cộng 2 phân là được vào cổ 9 phân nha. Và chúng ta cũng xuống cổ cộng thêm 1 phân nữa là 10 phân ạ. Và từ điểm này bạn vẽ xéo lên đây và sau đó bạn vẽ cong cổ lại đây ạ. Bạn cong đoạn này bung ra thì khoảng 2 phân nha. Áo này không có bên đứng nhưng chúng ta vẽ một bên sườn cho nó gọn cái vòng ngực nha. Bên sườn thì từ đường hạ nách này
bạn xuống cho mình là 9 phân. Và từ sống vải bạn vào cho mình là 9,5 phân để lấy đỉnh điểm của đầu ngực ạ. Bạn mở một bên sườn. Bạn mở một bên sườn từ 1,2 phân đến 1,5 phân nha. Chủ yếu mở để cho nó gọn ngực lại một chút thôi ạ. Và xe vạt lai 2 phân giúp mình nha. Bạn xe vạt lên khoảng 2/3 của lai ạ. Và chúng ta xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt nha. Chúng ta tiếp tục cắt thân sau của áo nha. Vải chúng ta gập đôi lại như thế này ạ. Chúng ta lấy thân trước, rập lên thân sau, sống vải của thân trước bằng sống vải của thân sau nha, để cho thật thẳng nè. Và bạn tính đây là vai thân trước, chúng ta chồm lên để lấy vai thân sau là 2 phân. Và cổ thân sau thì bạn vào rộng hơn cổ thân trước giúp mình là nửa phân. Hồi nãy vào cổ thân trước là 9 phân thì cổ thân sau là 9,5 phân. Và tiếp đó chúng ta lấy điểm vai của thân trước, chúng ta so lên để lấy điểm vai của thân sau nha. Bởi vì đây là vai vào nách rồi cho nên chúng ta còn lấy bằng vai ạ. Đây là bên sườn thì bạn trừ bên sườn thì bao nhiêu, bạn đo bên sườn này là bao nhiêu thì bạn trừ, bạn chia ra 2 phần giúp mình nha. Thì bên sườn này 1/2 thì bạn xuống hạ nách thêm một chút và bạn lên lai thêm một chút, và phần lai trong này thì bạn cũng lên, phần lai trong này bạn lên cho mình là 1 phân nha. Đây ạ. Và bạn sang eo lại, và tiếp đó chúng ta muốn cắt nhanh thì chúng ta sang lại của thân trước giúp mình ạ. Rồi bây giờ chúng ta lấy thân trước ra nha. Và đây là nách thân sau và eo thân sau. Đây là lai của thân sau. Và đây là dàn ngực của thân trước, dàn eo của thân trước, dàn bụng của thân trước thì chúng ta giảm vào nửa phân giúp mình nha. Bởi vì áo này là áo suông cho nên chúng ta giảm vào nửa phân. Và chúng ta vẽ đều giảm nửa phân ạ. Đây là cái cách mà mình cắt nhanh. Đây là vai mà chúng ta vào vai không tay rồi nha. Thì bây giờ chúng ta để cái thước thẳng xuống đây. Chúng ta vẽ thẳng xuống, sau đó điểm này bạn chia ra lấy 1/3. Và tiếp tục chúng ta vẽ cong nách ạ. Xuống tới 1/3 này thì bắt đầu bạn đi cong nhẹ xuống đây giúp mình ạ. Đây, có nghĩa là nách trước hoặc nách sau bạn cũng uốn cong chỗ này một chút để cái đoạn này nó không có bị đơ vòng nách quá nha, để cho nó đẹp ạ. Và cổ này thì bạn xuống cho mình là 5 phân. Cổ thân sau bạn xuống cho mình là 5 phân nha. Sau đó bạn vẽ cổ như thế đó thì bạn mới uốn cổ lên. Đây à. Và thân sau xong rồi nha, chúng ta cắt ạ. Chúng ta vừa xong thân sau, bạn về cái bèo thì đoạn vai này, ví dụ cái bèo là bao nhiêu ta, miếng bèo là 4 phân đúng không ạ? Thì bạn từ vai này bạn tính làm sao cái bèo vừa phủ qua cái vai này thôi nha, để cho nó đẹp, hoặc là cái bèo ra khỏi cái vai khoảng nửa phân, đừng có để cái vai nó lồi ra thì nó sẽ không đẹp ạ. Thì cái bèo 4 phân thì bây giờ bạn tính từ vai nè, bạn tính vào là 3 phân. Cái bèo miếng bèo đầu bên sườn thì bạn tính từ eo xuống cho mình là 5 phân nha, dưới eo một chút. Rồi bây giờ chúng ta vẽ nè, bạn chia ra thì cái bèo đó, bạn tính làm sao vẽ cho nó đi cong nhẹ đều xuống cái đoạn cổ xuống dưới. Sau đó bạn rã cái đường này ra, nhớ rã ra xong bạn chừa đường may nha. Rồi cái miếng bèo, ví dụ đây là miếng bèo nè, bạn cắt miếng bèo 4 phân thì cộng thêm đường may nữa là 5. Sau đó cái bèo này bạn may 2 đường chỉ giúp mình, bạn may 2 đường chỉ đi song song ở ngoài này,
Và sau đó bạn lật qua bên trái nè, bạn nắm hai cái đường chỉ của hai đầu, bạn rút lại thành cái bèo nó nhún lại nha. Nhớ là rút ở bên mặt trái thì cái mặt phải bèo nè, độ nhún nó sẽ nổi lên là nó đẹp hơn ạ. Tại khi mình nhún lúc nào mình cũng rút cái mặt trái và độ phải, và mặt phải bèo nó bung lên nó sẽ đẹp hơn nha. Thì đây là ví dụ như bèo nè, ví dụ mình nhún đây là miếng bèo nè, bạn rã đoạn này ra, sau đó bạn may lại thì bạn kẹp thêm miếng bèo vô, bạn may vô đó. Miếng bèo ví dụ là như thế này, thì khi may bèo vô thì nó vừa khuất qua khỏi cái vai khoảng chút xíu thôi nha. Như vậy là cho nó đẹp y như trong mẫu. Thật sự mẫu này đơn giản nhưng cũng rất là dễ thương ạ. Và đây đó, bạn nhún nha. Rồi cổ thì bạn cắt nẹp cổ, và tay thì bạn cũng cắt nẹp luôn nha. Đó, bạn cắt nẹp và bạn nẹp vô. Công thức của mình là chưa có đường may, bạn lưu ý nha. Khi nào bạn ráp lên vải là bạn cắt, là bạn chừa đường may giúp mình ạ. Rồi bây giờ chúng ta cắt quần nha, cắt quần sót ạ. Dạ, giờ mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình tiếp tục cắt quần sót y như trong mẫu cho đủ bộ ạ. Và quần sót này là là có lai lọt nha, cho nên chúng ta cắt xong chúng ta sẽ bẻ lai lọt sau ạ. Vải bạn bẻ đôi là vải như thế này ạ. Và đây là biên vải ạ. Chúng ta gạch một đường thẳng trên đầu vải để lấy tâm điểm nha. Và từ biên vải bạn vào cho mình là 2 phân. Và tiếp đó chúng ta tính dài quần. Quần này là quần lưng rời 4 phân, thì các bạn muốn quần lưng rời bao nhiêu thì các bạn để thước trồi lên bấy nhiêu giúp mình nha. Quần lưng rời 4 phân, bạn để thước 4 phân như thế này trồi lên ạ. Dài quần là 35. Và lai lọt thì bạn cộng lai thêm là gấp đôi của lai nha. Ví dụ như bạn lai 3 phân thì bạn cộng thêm là 6 phân, cộng thêm đường may nữa, bên trong nữa là cộng thêm là 7 phân. Đó, cái nghĩa lai 4 phân thì bạn cộng thêm 8 phân, mà lai 3 phân thì bạn cộng 6 phân và cộng thêm đường may ở trong, gặp lại may ở trong nữa. Cho nên là bây giờ dài quần này là mình lấy 35 cộng 8 là 43. Thì chúng ta lấy 43 vừa mút giấy ạ. Sau đó đây là lai ạ. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đáy bằng vòng mông chia tư cộng 1 phân. Đây là đáy trên rúng nha, và cũng phụ thuộc vào các bạn thích lưng cao hoặc lưng thấp ạ. Và vòng mông 84 chia tư được 21 cộng 1 phân là 22 ạ. Và sau đó bạn tính dàn quần bằng vòng mông chia tư cộng 6 phân khử động chưa có đường may, vòng mông 84 chia tư 21 cộng 6 phân khử động là 27 ạ. Là bạn tính từ đường vào 2 phân này nhé. Sau đó 27 này bạn vào cho mình là 3 phân rưỡi để lấy đáy, để lấy vào đáy ạ. Và cũng 27 này thì bạn chia đôi ra để lấy đường chính chung giúp mình nha. Và bạn so xuống, bạn chia đều ra để lấy đường chính chung ạ. Và sau đó chúng ta gạch. Đây là hạ đáy ạ. Và đây là dàn quần. Và đây là vào đáy. Tiếp đó đây là đường chính chung ạ. Sau đó bạn tính từ đường vào đáy đến đường chính chung là bao nhiêu, thì sau đó bạn tính lên trên lưng là giảm lại 1 phân rưỡi giúp mình nha. Để chúng ta lấy xiên đáy ạ. Và chúng ta lấy xiên đáy như thế này. Sau đó đoạn này bạn chia ra lấy, đoạn này bạn chia ra lấy 1/3 giúp mình nha. Thì sau đó chúng ta vẽ đáy ạ. Và từ lưng này thì bạn xiên xuống cho mình là 1 phân rưỡi nha. Và từ sườn bạn vẽ cong xuống 1 phân rưỡi lưng này. Và tiếp đó chúng ta tính lưng. Quần này là có 2 ly ở trước,
thì chúng ta tính lưng bằng vòng lưng chia 4 cộng thêm 2 cái ly là mỗi ly 2 phân là cộng 4 phân, vòng lưng 70 chia 4 là được 17 rưỡi, cộng thêm 4 phân nữa là 21 rưỡi ở đây ạ. Và sau đó bạn từ cái đường hạ đáy bạn tính lên cho mình là 8 phân. Đây là đoạn mông nở nhất nha. Và bạn giấu như thế này. Sau đó điểm lưng thì bạn vẽ cong nhẹ xuống ngay cái điểm của mông nở nhất này giúp mình nha. Quần này là ống bên này đi thẳng xuống ạ, chúng ta không cần mo vô ạ. Và chúng ta vẽ ống thì từ cái đoạn dàn quần này là 27 thì bạn giảm lại 2 phân giúp mình nha, là 25 đây ạ. Và sau đó chúng ta vẽ xuyên nhẹ xuống đây. Và đoạn này đây ạ, chúng ta vẽ xuyên lên như thế này để khi chúng ta vẽ ống lên là nó không bị hụt ạ. Tạm thời chúng ta vẽ như thế này, sau đó chúng ta vẽ line lên và chúng ta xử lý lại cái đoạn này sau nhé. Và tiếp đó quần này là dây thường thì chúng ta ra cái miếng dây kéo thường là 3,5 phân. Và bạn gạch như thế này giúp mình ạ. Và đoạn lưng này thì bạn đi xuyên nhẹ lên như thế này, kéo này bạn gạch xuyên nhẹ như thế này. Cây bút của mình hôm nay nó ra mực quá. Sau đó chúng ta vẽ ly thì bạn chia ly ra từ đường chính trung, chia đây là 1 ly ở đường chính trung ạ. Từ đây bạn vẽ xuống ly là 11 phân. Bạn chia đều ra 1 ly nằm ở đường chính trung. Sau đó tiếp đó 1 ly thì bạn cắt ra 3 phân. Sau đó 1 ly 2 phân nữa. Và đoạn này bạn vẽ ly xuống như thế này ạ. Đây, quần này là có 2 cái ly nha. Và còn túi thì từ lưng bạn vào cho mình là 3 phân. Bạn vẽ túi xuống. Dài túi thì bạn tính xuống cho mình từ 14 đến 15 phân. Và sau đó bạn vẽ túi xuống như thế này ạ. Bạn vẽ túi tròn xuống như thế này ạ. Rồi chúng ta cắt nha. Đoạn này mình cắt thẳng là để khi trừ hao, khi mình chích ly lại, sau đó điều chỉnh lại cái phần này sau nha. Tại vì mình cắt nó hơi thẳng lên một chút ạ. Thân trước mình chừa đường may ra như thế này nha, để cùng với lại cái miếng dây kéo. Khi bạn may vô cái miếng dây kéo thì bạn may vô như thế này, bạn bẻ vập vô như thế này ạ. Đây thì trùng vào lấy cái đường may thì bạn may xuống như này luôn đây ạ. Và ly thì bạn xếp ly lại, sau đó bạn điều chỉnh lại cái đoạn này chút xíu nha. Đó. Mình cắt mình chừa hơi cao lên một chút đoạn này để trừ hao ạ. Chúng ta cắt thân sau nha. Dạ, mời cô dì chú bác anh chị em và các bạn cùng mình tiếp tục cắt thân sau quần. Vải chúng ta cũng gập đôi lại như thế này nha. Và chúng ta đặt thân trước lên thân sau, đường sườn cho thật thẳng ạ. Sau đó chúng ta đè lên. Và line thì bạn cũng lấy đều sang như thế này nha. Bạn sang giấu lại hết cho mình. Và lưng, hồi nãy lưng thân trước xuống 1,5 phân thì chúng ta trả lên lại 1,5 phân, và sau đó chúng ta lên thêm 1,5 phân nữa là lên 3 phân để khi chúng ta xuyên lưng ngồi nó không bị trễ lưng ạ. Và từ sườn bạn vẽ thẳng lên như thế này cho mình nha. Và từ đường sườn bên này thì bạn để từ ngay cái đoạn mông nở nhất, bạn để cái thước thẳng lên như thế này giúp mình ạ. Đây ạ. Và sau đó từ đường hạ đáy thân trước thì bạn xuống cho mình là 1,5 phân nha. Và từ đường đáy thân trước bạn ra cho mình là 6 phân ạ. Để ra đáy thân sau. Và từ line nè là nó là điểm vế rồi, cho nên là bạn ra cho mình là 4,5 phân nha. Và đoạn này bạn vẽ thẳng, bạn vẽ cong nhẹ lại
Đây ạ. Và sau đó đoạn này thì bạn cũng ra đều, rồi sau đó chúng ta điều chỉnh lại sau nha. Rồi còn cái đường đáy của thân trước nè, vào đáy của thân trước thì chúng ta sang lại cho thân sau. Và bây giờ chúng ta tính lưng thân sau. Thì lưng thân sau là bạn tính bằng vòng lưng chia tư cộng 3 phân ly ở phía sau nha, với lại nửa phân khi mình may lưng vô rút ạ. Bởi vì trước khi mình may lưng lúc nào mình cũng may trước một đường dằn đó, thành cho nên là chúng ta trừ hao nửa phân đó để khi dằn lưng là có độ rút nhẹ. Là vòng lưng 70 chia tư là 17 phân rưỡi, thì cộng thêm 3 phân rưỡi nữa là 21 phân. Ở đây ạ, thì bắt đầu chúng ta vị đáy thân sau nè. Và đây. Và tiếp đó đoạn này bạn chia ra lấy 1/3 để vẽ đáy ạ. Và bạn vẽ cong đáy nha. Từ điểm lưng này bạn ra cho mình là 3 phân rưỡi để khi trừ hao đoạn nối lưng ạ. Và đoạn này mình vẽ bút đỏ nha, mình thay bút cho để dễ thấy ạ. Và từ điểm 3 phân rưỡi này bạn để thước thẳng xuống để đụng điểm đáy này giúp mình nha. Nhưng mà bạn không có vẽ thẳng xuống ạ. Bạn canh vẽ làm sao canh từ cái đường lưng ra đây là 1 phân nè. Đó. Bạn vẽ xuống đây giúp cho mình ạ. Xuống tới đây thôi. Đó. Xuống tới đây thôi thì sau đó bạn đi đều, bạn đi ra cong đều cho mình là 1 phân. Đây ạ. Có nghĩa là khi mình may là may từ đường này. Đó. Còn đường này là đường mình cắt nha. Có nghĩa là quần thì mình cắt, mình trừ đường may ra ở ngay đáy cho các bạn sẽ dễ nhận định ạ. Và đoạn lưng thì từ chúng ta vẽ ly từ đường đáy cho đến đoạn sườn thì bạn chia đôi ra ly nha. Ly quần thì bạn đi song song với đường đáy này giúp mình nha. Ly thân trước thì đi song song với lại đường chính trung, mà ly sau thì chúng ta đi song song với đường đáy này giúp mình ạ. Là bởi vì quần của chúng ta khi mặc lên có cái căng mông, thì khi mặc lên căng mông là nó sẽ điều chỉnh được cái đường ly nó thẳng ạ. Cho nên bây giờ bạn tính ở đây là bao nhiêu? Là 10 phân rưỡi. Thì bạn cũng tính vào 10 phân rưỡi ở đây. Và bạn đi xuyên xuống như thế này. Đây ạ. Sau đó ly thân sau, ly mình xuống là 11 phân. Và bạn vẽ ly nha. Ly thân sau bạn vẽ rộng một chút, còn ly thân trước bạn vẽ ít một chút, bởi vì ly thân trước làm chủ yếu mình làm kiểu thôi ạ. Còn ly thân sau mình vẽ rộng một chút là đợi, bởi vì nó có cái mông căng cho nên lúc nào ly thân sau mình cũng vẽ nhiều hơn một chút nha. Rồi xong rồi, bây giờ chúng ta thả thân trước xuống, chúng ta cắt nha. Đây thân sau xong. Chúng ta xếp lai lọc nha. Mình ví dụ lai lọc cho bạn thân trước nha. Lai lọc thì ví dụ lai, đây là chiều dài quần nè. Thì bạn muốn cái lai bao nhiêu thì bạn bẻ cái đoạn này ra. Có nghĩa là bạn đã chừa đủ rồi đúng không? Bạn biết trong nè, nó chồm qua đường may một chút xíu. Đây bạn may cho mình, giáp đường này lại. Khi may đó là nó dính cái miếng dưới nè, là nửa phân nha. Sau may là xong nha. Rồi bắt đầu cái đoạn này nè, bạn ủi lên. Đây, mình từ cái đoạn sống mà hồi nãy mình lấy gập nè, có nghĩa bạn chia đều ra, một nửa trên và một nửa dưới. Đó, có nghĩa đường may nè, mình chừa ra đoạn này là chắc bạn nhận định ra rồi chứ đúng không? Đây ạ. Sau đó bạn may xong, bạn dằn một mí khi bạn may cái đường sườn của thân sau lại, thì sau đó bạn dằn một mí cho nó dính lại, và bên này bạn cũng dằn một mí cho nó dính lại. Tiếp tục sau đó thì bắt đầu bạn điều chỉnh, bạn may xong rồi á là bạn điều chỉnh lại cái ống. Đây, rồi đây đây là quần lai lọt nha. Bây giờ chúng ta cắt túi nha các bạn. Cắt túi thì bạn cũng chuẩn bị cho mình một miếng lót túi là dài từ 45 đến 50 phân và rộng ngang thì từ 16 đến 18 phân nha. Và sau đó
bạn để túi lên như thế này và bạn cắt túi. Bạn cắt luôn cả hai miếng luôn, vừa túi và vừa lót luôn nha. Đây ạ. Bạn cắt ra rồi tiếp tục khi bạn may là bạn để túi lên như thế này. Bạn để mí túi lên như khi bạn cắt, bạn nhớ chừa nửa phân đường may nha. Bạn may lên, sau đó bạn bẻ ngoặt ra như thế này và bạn dằn một mí nhỏ ở bên cái miệng túi nè, để khi mình dằn vô trong nó không bị bung ra nha. Sau đó lộn lại như thế này. Thì lộn như thế này xong, bắt đầu bạn dằn một đường chỉ ở trên này lại cho nó dính lại. Tiếp đó cái miếng lót bên trong nè, cái miếng lót bên trong thì bạn bẻ đôi lên như gọt. Bạn gọt cho nó bằng cái lưng thì bạn đánh dấu nè, đây là miệng túi đúng không ạ? Thì bạn lấy ra, bạn gọt lại, điều chỉnh lại. Đây, đoạn này bạn gọt cho nó hơi tàu nhẹ lại. Và sau đó đoạn bạn xuống như thế này. Tại sao trên này nhỏ mà dưới này lớn? Tại vì trên này, đây là đoạn này mình thọc tay vô, còn đoạn này là chúng ta lưng cho nó khỏi bị cộm cho nên nó còn nhỏ hơn một chút nha. Đây ạ. Túi thì chúng ta như thế này. Chúng ta xong túi đúng không? Chúng ta xếp ly nè. Bạn xếp ly. Bạn xếp vùng này là có 2 cái ly. Thật là dễ thương luôn ạ. Đây ạ. Sau đó bạn xếp ly xong, bạn bẻ ngoặt ra nè, bạn may dằn. Bạn may ly nè, bạn may dằn từ trên này xuống khoảng 3 phân. Bạn khóa lại. Đây, bạn đánh dấu xong đó, từ đây bạn dằn xuống khoảng 3 phân. Còn đây là miếng dây kéo. Bạn bẻ vô, bạn may dây kéo. Ví dụ đây là may dây kéo xong rồi đúng không ạ? Đây, mũi ly là nằm qua phía dây kéo nha. Đây ạ, xong rồi sau đó bạn điều chỉnh lại cái lưng một chút xíu. Bạn điều chỉnh lại cái lưng chút xíu, coi thử nó tròn chưa. Đây, và lưng tròn xong rồi, từ trên lưng nè, bạn xuống 3 phân, bạn may xuống 3 phân là bạn khóa lại nha. Hai cái đoạn ly lại và để chỗ này thả bung ra nha. Đây là lưng, thì bạn cắt ra lưng như thế này, cắt ra 4 miếng, sau đó bạn may gặp 2 miếng lại, bạn may trên đường này, rồi dưới đường này là bạn may lưng vào ạ. Bạn may xong bạn lộn lại nha, bạn lộn lại, bạn có cái mí thì đây là cái lưng. Thì khi bạn may là bạn may lên lưng như thế này ạ. Đây ạ. Túi 2 cái ly và lưng, và đây là lai lọt nha. Và đây là thân sau, thì thân sau mình cũng ủi lai lọt lên như thế này nha, giống như thân trước. Và bên chúng ta chích lại, sau đó các bạn cắt một miếng túi, bạn may lên như thế này. Túi ở sau thì phụ thuộc vào sở thích của bạn nha. Đó, bạn cắt một miếng túi, bạn may lên, thì miếng túi này là ngang là 11 nè, ngang độ dưới này là 9 nè, và dài là 12 nha, dài là 12 phân. Sau đó thì bạn đo từ trên lưng xuống là 6 phân, thì bạn may lên như thế này. Đây là một cái túi sau. Đó, bạn may lên như thế này. Và đây là thân trước, lưng, và đây là phần áo và miếng bèo. Đó. Rồi mình vừa hoàn thành xong mẫu bộ đùi như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ cô dì chú bác anh chị em và các bạn chia sẻ kênh giúp mình ạ. Và chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.